xấu xin cho anh thành công. Nhà anh trồng mít thái, năm bán được bao nhiêu đâu à, gần triệu trên trái, bán năm đủ tiền cưới dâu luôn mà. Ba anh chắc nông dân, không có thích đi nhậu nhà hàng với khách sạn, nên lại phải xây thêm khu sinh thái để mỗi cuối tuần lai rai với bạn. Anh có thằng cháu không biết thả chiều nên đành phải mua lai cam chơi tạm, còn anh thì từ bé không có tỏa nhiều. Đầu làng của xóm biết anh là trai ngoan, anh không có đam mê rượu chè cờ bạc, lâu lâu thích nhất thì uống được vài lon. Còn em là tiểu thư kiêu sa đài cát, mình như là mắm ruốc mà chấm với xài ngon. Anh có cái đồng lúa, có cái vườn cầu, có thêm ao sâu để em nuôi thêm cá nè, có cái vườn hoa ở cạnh vườn cà cho em về trồng thêm rau